Lan Quang Minh xin chào các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn một dòng brush có tên là Highway Star Singing. Đây là một loại brush được lai giữa hai dòng, đó là dòng brush Little Star và cây Robert Stride. Thì cây brush này rất là dễ trồng và dễ hoa, và hoa của nó rất là to các bạn, lưỡi to, và hoa có một hương thơm rất là quyến rũ. Mình xin chúc cho các bạn có một buổi ngắm hoa thư giãn thật là vui vẻ. Nếu các bạn yêu thích kênh của mình, các bạn hãy đăng ký subscribe cho kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.